Wow, mấy cái con động vật lai á, nó đang xâm chiếm trái đất anh chị ơi. Ví dụ như trong YouTube nè, mình xem á, mình thấy có một số video kiểu như thế này nè. Cái con hổ nó lai với con rắn chẳng hạn, hoặc là cái con mãng xà nè, nó lai với con gấu nè, nó thành một cái con gì đấy mình cũng chẳng biết được. Thì những cái video kiểu như thế này á, nó lại view rất là nhiều nha. Mười mấy triệu view nè. Đấy, 7-8 triệu view nè. Đây là một cái kênh mình lên để mình xem thôi. Bởi vì vấn đề bản quyền nên mình không có mở video đó lên cho anh chị xem được ha. Nhưng mà anh chị có thể xem những cái dạng video như thế này. Chắc là anh chị cũng thấy rất là nhiều rồi. Từ YouTube, từ TikTok, từ Instagram ha. Rất là nhiều video kiểu dạng như thế này. Và mình cũng không hiểu là tại sao là nó đang hút trend, hút view như vậy. Có vẻ là đang xu thế, mọi người đang thích những cái con động vật mà nó kỳ bí, nó lai tạo giữa nhau như thế này ha. Thì trong video hôm nay á, Tuấn sẽ hướng dẫn các bạn cách chi tiết để làm được video như thế này anh chị. Anh chị có thể áp dụng để xây kênh, hoặc anh chị có thể áp dụng để làm việc gì đấy ha. Bởi vì nhiều anh chị á cũng hỏi mình là làm những video như thế này như thế nào. Thì mình cũng nghiên cứu và hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị ha. Chúng ta sẽ bắt đầu thôi, không cần chần chừ nữa. Đầu tiên á, để mà anh chị làm được cái dạng này á, thì mình phân tích thử một cái video nè. Mình thấy á, là cái hình đầu tiên á, là giữa cái con vật này nè, hai con vật chẳng hạn, nó lai tạo với nhau và nó tạo ra một cái con vật lai. Thì con vật lai này có vẻ là ví dụ như cái đầu của con vật này hoặc là cái đuôi của con vật kia chẳng hạn. Ví dụ như đây là cái con cua nè, nó lai với con cá sấu nè ha. Thì kiểu như vậy. Nói chung là cái mô típ là nó chỉ vậy thôi. Cái dạng hình ảnh đầu tiên á, là hai con vật đó có thể là nó chiến đấu với nhau hoặc là nó làm những động thái gì đấy, nó kết hợp lại với nhau. Và cái hình ảnh thứ hai là cái hình ảnh mà nó di chuyển ha. Thì chúng ta sẽ làm trước về cái phần kịch bản để chúng ta tạo ra những cái hình ảnh này trước, sau đó chúng ta sẽ chuyển nó thành video hả anh chị. Đầu tiên á, để anh chị làm được cái dạng này á, thì chúng ta sẽ vào ChatGPT. Mình thì thường sử dụng ChatGPT trước ha. Ở đây một số hình ảnh mình đã tạo cho anh chị rồi nè, mình sẽ hướng dẫn anh chị cách làm ha. Đầu tiên á, là mình sẽ yêu cầu ChatGPT á, là cho mình vài idea, ví dụ 10 idea đi, tạo các hình ảnh video là cái con vật lai. Mỗi idea nó sẽ có một cái cặp hình ảnh như hồi nãy mình phân tích á. Cái hình ảnh đầu tiên á, là hình ảnh hai cái con vật đó riêng lẻ, và cái hình ảnh thứ hai á, là hai con vật đó nó kết hợp với nhau thành một con vật lai. Thì đấy là cái ý tưởng của chúng ta ha. Và chúng ta sẽ yêu cầu ChatGPT nó viết cho mình những cái prompt tiếng Anh hoàn chỉnh để cho chúng ta có thể tạo được những cái hình ảnh này. Thì ở đây nó sẽ cho mình một số idea, chẳng hạn ví dụ như con sư tử và con đại bàng nè. Thì cái hình ảnh đầu tiên á, là con sư tử lớn nè, nó đứng gần một con đại bàng ha. Đấy, anh chị có thể thấy ha. Và hình ảnh thứ hai là cái hình ảnh hybrid creature nè, tức là cái con vật sinh vật lai nè, kết hợp giữa cái body của con lion và cái đôi cánh của con đại bàng ha. Nhìn cũng khá là thú vị ha. Một số idea ở dưới nó sẽ cho chúng ta, ví dụ như cá mập hoặc là octopus là cái con bạch tuộc á, hoặc là hổ nè với con falcon này, hình như là cái con phượng hoàng thì phải, mình nhớ như vậy. Rồi sói và cú, ngựa và con cheetah là con báo đốm á, rồi gấu và con tê giác chẳng hạn. Thì một số cái idea như thế này, nếu như anh chị mà muốn tạo ra bao nhiêu idea thì cũng được hết á. Trong ChatGPT nó không bị giới hạn đâu, muốn 10 idea 20 idea gì cũng được hết ha. Sau khi mà có idea này rồi á, thì chúng ta sẽ bắt đầu biến thành hình ảnh. Nếu như chúng ta mà sử dụng cái bản ChatGPT Plus á, thì chúng ta có thể tạo luôn hình ảnh ngay trong ChatGPT Plus, giống như dưới đây mình tạo nè ha. Còn nếu mà chúng ta không có dùng ChatGPT Plus á, thì chúng ta sử dụng một cái nền tảng gọi là Copilot Image ha. Mình hướng dẫn cái Copilot Image trước, bởi vì cái đó là nền tảng free, ai cũng làm được ha. Khi mà chúng ta có kịch bản này rồi thì rất đơn giản thôi. Bây giờ mình copy một cái prompt như thế này, mình vào trong Copilot Image anh chị. Đây, anh chị đăng nhập một cái tài khoản vào đây ha, Copilot Image ha, vào cái trang là copilot.microsoft.com ha. Và chúng ta chỉ cần pass cái câu lệnh nó ra thôi. Thì ở đây mình bấm vào Create. Ở trong Copilot này nó được một cái là chúng ta sử dụng miễn phí. Tuy nhiên nó có một cái hạn chế là nó tạo cái hình ảnh vuông thôi. Nên khi mà mình sử dụng mình không có thích cái kiểu hình ảnh vuông vậy. Nó tạo xong rồi chúng ta phải crop lại. Ở trên Instagram thì chúng ta sử dụng cái nền vuông được. Thường là ở trên YouTube Short hoặc là trên TikTok thì chúng ta thường sử dụng cái dạng dọc á. Mình không có thích cái dạng này ở trong Copilot lắm. Nhưng mà đây là một cái giải pháp để cho chúng ta sử dụng để mà miễn phí anh chị. Đây nó tạo ra mình một số hình chẳng hạn. Hình đầu tiên là hình cái con sư tử với con đại bàng nè. Đấy, mình sẽ copy thử một cái room qua đây cho anh chị xem ha. Còn cái hình thứ hai là cái hình mà con lai nè, mình copy qua đây. Mình cứ copy mình paste vào đây thôi. Ở trong Copilot thì nó cũng hiểu được tiếng Việt, nhưng mà mình thì mình sử dụng tiếng Anh nhiều hơn. Đấy, ví dụ như cái hình này là hình con vật lai nè. Anh chị sẽ thấy ha.
ví dụ như con hổ nè, nhưng mà có cái đôi cánh của con đại bàng nè. Đấy là một cái dạng con vật lai rồi chứ nữa. Giống như cái video mà chúng ta xem á, nó cũng vậy thôi, tức là cái cách làm là nó giống như nhau hết thôi. Hoặc là cái con gấu với lại cái con tê giác nè, mình copy thử cái hình ảnh ở trong đây để mình tạo ra cái con vật lai thử anh chị xem ha. Pass vào đây. Đấy, chúng ta yêu cầu trong ChatGPT và nó có cái prompt á, thì chúng ta sẽ tạo ra được cái hình ảnh thôi. Đấy, chúng ta thấy ha, đôi khi những cái hình ảnh á, nhìn nó cũng hài hước ha. Ví dụ như hình ảnh này nè, con tê giác nó cõng con gấu ha, thì nó không phải là những cái gì mà chúng ta muốn. Cái mà chúng ta muốn á, là cái con tê giác nó có cái body của con gấu chẳng hạn. Đấy, ở đây anh chị sẽ thấy ha. Ví dụ như kiểu như thế này đi, cái đầu á, thì nó cũng là giống cái đầu của con gấu ha. Còn cái sừng thì của con tê giác, cái body này á, thì body kiểu mà săn chắc của con gấu á. Mình tạo thử một cái hình khác, ví dụ như cái hình mà con cá sấu với cả con gorilla là có con khỉ đột này thử xem ha. Đây, mình sẽ pass vào đây thử, mình tạo thử cho anh chị xem thử ha. Ở trong Copilot á, thì nó tạo hình cũng khá là nhanh nha. Nền tảng miễn phí nhưng mà tạo hình cũng nhanh lắm và nó có khả năng mà hiểu câu lệnh được. Ví dụ như tiếng Việt, tiếng Anh gì đấy, nó đều hiểu được. Nên chúng ta sử dụng được trong đây nó cũng khá là dễ dàng á. Đây, ví dụ như hình ảnh này nè, hình ảnh mà con khỉ đột lai với con cá sấu nè. Nhìn cũng khá là đẹp, thú vị ha. Chúng ta hoàn toàn có thể sử dụng những cái này để chúng ta làm những cái video kiểu như hồi nãy. Đấy là khi mà chúng ta sử dụng ở trong Copilot ha. Còn nếu mà anh chị sử dụng ở trong ChatGPT Plus á, thì chúng ta cứ yêu cầu nó tạo hình thôi, rất đơn giản thôi. Ví dụ đây mình yêu cầu nó là lần lượt tạo cái hình ảnh trên nè, tỷ lệ 9:16 chẳng hạn. Bắt đầu bằng ID 1 ha. Đây thì nó tạo ra cho mình con hổ với con đại bàng nè, hai con đứng gần nhau là cái hình ảnh đầu tiên. Hình ảnh thứ hai là hai cái con này là cái con động vật lai nè, anh chị sẽ thấy ha. Đó. Nhìn khá là dễ thương ha. Đó, một số con khác ví dụ như con cá mập nè, với lại cái con bạch tuộc nè chẳng hạn. Đấy. Con hổ với lại con cú nè. Thi thoảng á, trong ChatGPT Plus hoặc là trong Copilot cũng vậy thôi, nó tạo hình ảnh nó bị sai nè, chị thấy không? Ví dụ hình ảnh này ở đây nó có dư một cái đầu của con cú nữa thấy không? Đấy, nó tạo đôi khi nó bị sai lắm. Đây, hoặc là hình ảnh như thế này. Chứ không phải lúc nào nó tạo ra một lần là chúng ta cũng thấy ưng ý liền đâu. Đây, ví dụ như hình ảnh này. Thì hình ảnh này là cái hình ảnh con gấu với con tê giác nè, nó đang bị lỗi nè đúng không? Còn hình ảnh dưới này hình ảnh con khỉ đột với lại con cá sấu thì nó đẹp ha. Rồi ví dụ như khi mà nó tạo ra cái hình ảnh like nào á, mà nó bị sai á, hoặc là nó chưa ưng ý như chúng ta muốn á, thì chúng ta cứ yêu cầu lại thôi. Ví dụ ở đây mình sẽ yêu cầu nó là tạo lại cái hình like với con gấu và con tê giác và mình sẽ bấm vào gửi cái lệnh đi thì nó sẽ tạo cho chúng ta ha. Ở trong ChatGPT Plus á, khi mà chúng ta sử dụng nó được một cái lợi thế á, là khi mà chúng ta yêu cầu trong đây á, thì nó sẽ hiểu và nó sẽ tạo lại cho chúng ta ha. Còn nó khác với lại trong Copilot thì chúng ta phải điều chỉnh ở trong cái prompt và viết lại cái prompt thì nó mới điều chỉnh được. Còn trong ChatGPT Plus á, thì nó có thể follow theo cái luồng câu chuyện của chúng ta và nó điều chỉnh được cho chúng ta ha. Ví dụ đây nó tạo lại cho mình cái hình con gấu với like với con tê giác nè, body của con gấu nè và cái sừng con tê giác nè ha. Nhưng mà khi mà chúng ta tạo trong ChatGPT Plus á, thì nó cũng gặp một trường hợp là ở đây anh chị thấy ha, tạo hình quá nhanh á, thì nó sẽ phải chờ ha. Này không phải là do cái lỗi gì hết á, mà là do cái giới hạn ở trong ChatGPT. Dù là anh chị dùng bản Plus cũng vậy thôi. Tức là nó sẽ có cái giới hạn tạo hình. Chúng ta tạo một loạt á, mà nhiều hình quá thì nó sẽ cho chúng ta tạo một ít hình đó, rồi sau đó chúng ta cần phải chờ anh chị có thể 4-5 phút, 5-6 phút gì đấy. Bởi vì làm như vậy thì nó mới cái đảm bảo được cái tính hoạt động lưu loát của hệ thống á, và nó giúp cho mọi người có trải nghiệm tốt ha. Còn nếu mà tạo hình ảnh hàng loạt, ai cũng tạo hình ảnh hàng loạt kiểu vậy thì nó rất là chậm ha anh chị. Đấy, chúng ta tạo rồi đây. Còn nếu mà bây giờ chúng ta thiếu những cái hình ảnh nào thì chúng ta cứ tạo tiếp tục thôi. Ví dụ đây mình còn thiếu con diều hâu và con sói nè, thì mình sẽ tạo cái hình này. Đấy, chúng ta thiếu hình nào chúng ta chỉ cần rê vào và chúng ta sẽ yêu cầu như thế này thôi. Rất đơn giản thôi. Đấy, ví dụ đây là cái cặp mà sói và diều hâu ha. Đây con sói đây, con diều hâu đây và cái hình này là hình cái con vật lai. Rồi sau khi mà chúng ta đã có những cái hình ảnh này rồi thì bước tiếp theo là bước quan trọng nhất nè. Chúng ta chuyển những cái hình ảnh này để nó chuyển đổi như thế nào. Thì đây là một bước khá là quan trọng ha. Chúng ta sẽ sử dụng một số công cụ mà có tính năng NREM á, tức là tính năng hình đầu tiên nó chuyển sang cái hình thứ hai. Thì có khá là nhiều công cụ có tính năng NREM như thế này. Có thể nói là Luma AI cũng có nè, Runway cũng có nè, Curling cũng có nè. Nhưng mà mình thấy Curling mình đang xài cũng khá là ổn ha. Nên hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho anh chị cái Curling AI. Còn chúng ta muốn sử dụng một số công cụ khác cũng được. Cơ bản là nó sẽ giống nhau thôi. Chúng ta biết cái cách sử dụng như thế nào thì sử dụng công cụ nào nó cũng vậy thôi anh chị. Bây giờ mình qua cái Curling AI ha.
mình vào trong cái phần là Image to Video ha. Anh chị sẽ thấy ví dụ như đây là một cái hình mình tạo được ha. Con hổ nó kết hợp với lại cái con bò cạp ha, để nó ra một cái con vật lai như thế này. Đấy, đôi khi thì nó sẽ có những cái lỗi như thế ha. Hoặc là cái con dưới này là cái con hổ và cái con báo nó kết hợp ha, và nó tạo thành một cái con động vật lai như thế này. Cái mặt thì của con hổ, còn cái body, những cái đốm đốm này thì là của con báo. Đấy, đó là cái cách mà chúng ta tạo, mà mình cũng test thử rồi. Ở trong đây anh chị sẽ thấy bên tay trái nè, mình test thử là con hổ với lại cái con bò cạp này, mình test thử một số prompt và một số cách tạo như thế nào thì mình thấy nó khá là khó. Nhưng mà mình có một cái prompt như thế này để cho anh chị tạo là khả năng tỷ lệ cao là nó sẽ ra được ha. Đầu tiên là chúng ta phải sử dụng cái tính năng là NREM. Ở đây chúng ta sẽ vào cái phần Curling AI và chúng ta vào phần là Image to Video ha. Ở đây mình chọn là cái bản Curling 1.0, anh chị sẽ thấy và chúng ta bật cái tính năng NREM lên. Đây, chúng ta sẽ bật cái tính năng NREM này lên. Đấy, anh chị sẽ thấy nha. Thì NREM này là cái gì? Tức là nó từ cái hình ảnh đầu tiên nó chuyển thành hình ảnh thứ hai thôi. Khi mà mình xóa hai cái hình ảnh này, anh chị sẽ thấy nè. Đấy, thì nó có upload cái hình ảnh đầu tiên và upload hình ảnh thứ hai. Thì cái hình ảnh đầu tiên này là cái hình ảnh gì? Hình ảnh đầu tiên này là hình ảnh mà hai con vật trước khi nó lai tạo, tức là hai con vật nó riêng lẻ. Còn hình ảnh thứ hai là hình ảnh mà hai con vật sau khi nó đã lai ra rồi. Thì những hình ảnh này chúng ta lấy từ trong ChatGPT Plus qua đó, tức là hình ảnh đầu tiên là hình ảnh kiểu này nè, hình ảnh thứ hai là hình ảnh này. Còn dùng trong Copilot thì cũng kiểu như hồi nãy thôi, tức là hình ảnh đầu tiên là cái hình ảnh mà hai cái con vật riêng lẻ là cái kiểu như này, còn hình ảnh live là hình ảnh này. Tiếp theo cái phần prompt ở dưới đây nè, chúng ta sẽ viết như thế nào. Nếu mà viết dài như vậy thì đôi khi nó sẽ không hiểu đâu. Còn viết như thế này là mình thấy là cái tỷ lệ nó tạo ra sẽ cao hơn nè. Đương nhiên là không phải lúc nào 100% mà anh chị tạo ra một lần là cũng ra luôn nha. Chúng ta đôi khi là chúng ta sẽ điều chỉnh rất là khá là nhiều lần Thì cái prompt mà mình sử dụng là nó sẽ kiểu dạng như thế này. Anh chị sẽ thấy để mình zoom lên cho anh chị thấy. Câu prompt của mình là mình dạng là cái con vật A thì anh chị có thể thay thế tên con vật đó vào. Ví dụ như đây là chữ là Tiger nè. Đó. Nếu như anh chị muốn là cái con vật đó nó tấn công nhau trước, sau đó nó mới kết hợp lại thành một cái con vật lai thì chúng ta thêm cái câu đầu tiên nè là preparing to attack ha, và cái con vật thứ hai, ví dụ như con này là con leopard nè. Đó. Hai con này tấn công với nhau. Rồi tiếp theo cái câu lệnh tiếp theo là cái con vật A nó start machine with con vật B, tức là hai con này nó kết hợp lại với nhau. Thì đây mình có thể để là Tiger nè, start machine with leopard nè. Đấy, chúng ta có thể sử dụng một cái câu lệnh dạng như thế này ha. Nhưng mà ở trong cái curling này mình đã test rồi. Nếu như chúng ta sử dụng câu lệnh như thế này mà chúng ta chạy ở chế độ là standard mode tức là 10 Reddit thì nó sẽ không có tạo ra được cái con vật mà nó lai ra kiểu như thế này, tức là hai con vật nó kết hợp với nhau như thế này nè, thì nó không tạo ra được anh chị. Mà chúng ta cần phải chạy ở trong chế độ professional mode. Đây, professional mode ha. Thì professional mode này thì nó sẽ hiểu được cái câu prompt nhiều hơn, và nó hiểu được cái cách mà chúng ta viết được như thế này, nó sẽ hiểu hơn. Nhưng mà bù lại professional mode nó tốn chi phí nhiều hơn anh chị. Generate trong đây anh chị sẽ thấy nó mất 35 credit thì chúng ta mới có thể sử dụng được cái professional mode. Chúng ta cân nhắc nha. Nếu mà anh chị sẽ thử là standard mode thì có thể là nó sẽ ra được, còn nếu không thì nó phải dùng professional mode thôi. Ở đây mình chạy thử cái prompt như thế này mình chạy standard mode 2-3 lần nó không ra, nhưng mà mình chạy cái professional mode với cái dạng câu prompt như thế này là nó ra liền. Đấy, chúng ta ra một cái kết quả kiểu như thế này nè, hoặc là một số cái kết quả kiểu như thế này. Đấy, đôi khi chúng ta viết những câu prompt thì nó sẽ ra những cái kết quả kiểu như thế này thôi. Đấy, anh chị sẽ thấy ha. Ở đây mình cũng có test cho anh chị khá là nhiều cái hình để mà chúng ta có thể làm được nè. Đấy, một số cái dạng prompt khi mà chúng ta kết hợp thì nó chỉ ra được kiểu như thế này thôi, mặc dù là chạy ở trong professional mode. Đấy, anh chị sẽ thấy ha. Khi mà chúng ta làm theo cái dạng này mà sử dụng trong Curling AI thì cái hình đầu tiên là cái hình mà hai con vật nó kết hợp với nhau thì chúng ta nên chạy trong professional mode và chạy theo cái dạng câu lệnh hồi nãy mình nói tức là con vật A nó preparing to attack con vật B và con vật A start machine with con vật B, thì nó sẽ ra được một cái dạng như vậy. Sau khi mà chúng ta đã có những cái dạng này rồi thì cái bước tiếp theo cực kỳ đơn giản thôi, hết sức đơn giản là chúng ta sẽ download về và chúng ta đưa vào CapCut để chúng ta edit anh chị. Cái case này nó chỉ khó, thứ nhất là tạo hai cái hình ảnh cái con vật riêng lẻ và hình ảnh con vật lai, thì đôi khi chúng ta không biết tạo như thế nào.
Và cái khó thứ hai á, nó cũng tùy thuộc vào trong cái AI mà để biến từ hình ảnh sang video á, là nó sẽ biến những cái hình ảnh kiểu như thế này để nó chuyển ra. Mặc dù chúng ta dùng NRAM nhưng mà đôi khi á, nó không có ra được kết quả như chúng ta mong muốn, thì chúng ta cần phải điều chỉnh lại theo cái câu room như thế nào đấy nó phù hợp. Và cái cạn câu room mà mình đưa cho anh chị á, là cái câu room mình đã test khá là nhiều rồi đó, thì nó cũng ra kết quả. Nếu như anh chị chạy kết quả mà nó không mong muốn, anh chị comment ở dưới ha, để mình xem thử ha. Sau khi mà chúng ta download những video này về rồi á, thì anh chị muốn có cái lời thoại á, thì chúng ta vẫn có thể viết cái lời thoại trong ChatGPT. Bởi vì trong cái case study mà mình xem á, hình như nó có thêm cái phần lời thoại, ví dụ như xem con vật A này nó kết hợp với con vật B thì nó sẽ ra như thế nào vậy? Kiểu như thế. Thì anh chị muốn viết cái lời thoại thì anh chị viết ở trong ChatGPT nè. Ví dụ như chúng ta yêu cầu như thế này. Let's look con vật A and con vật B hybrid ha. Thì nó sẽ viết ra cho chúng ta cái lời thoại đấy. Anh chị sẽ thêm ha. Ví dụ như cái lời thoại kiểu như thế này. Chúng ta có thể biến những đoạn văn bản này thành lời nói nè. Dùng ở trong ChatGPT Plus ngay chỗ này luôn cũng được. Ở trong cái video mà mình nói làm về sách nói á. Anh chị xem lại video đó ha, để chúng ta biết được cái cách mà download audio ở trong bản ChatGPT Plus như thế nào. Còn nếu không thì chúng ta sử dụng TTS OpenAI hoặc là Eleven Labs gì đấy, nhiều công cụ lắm ha. Rồi sau đó copy vào và chúng ta mở cấp cách lên, chúng ta edit thôi. Cái phần mà mở cấp cách edit này thì nó quá đơn giản rồi nên mình sẽ không hướng dẫn nữa nha anh chị. Chúng ta chỉ cần đưa những hình ảnh vào và lời thoại này vào thì nó đã ra kết quả rồi. Ok hết anh chị, đó là cái case study để anh chị có thể làm những cái video động vật live. Mình cũng không biết là những cái video này á, nó sẽ trending đến khi nào, nhưng mà mình thấy á, là hiện tại là khá là trending á. Một video ở trên Instagram mình xem á, nó có 100 mấy chục triệu view. Rồi cái video mà trên TikTok á, hoặc là YouTube nè, trung bình một video nó có thể là 10 mấy 20 triệu view anh chị. Thì anh chị có thể ứng dụng anh chị để mà anh chị xây kênh ha. Ok anh chị, nếu mà anh chị thấy cái video này hay, anh chị cho mình một like, một subscribe video nhé. Rất cảm ơn chị và chúng ta sẽ gặp lại trong các video lần sau. Mình sẽ giải mã thêm một số case đang thịnh hành anh chị. Bye bye anh chị.